Xin chào tất cả các bạn và các em học sinh. Chúng ta sẽ bắt đầu vào môn học bài số 3 là hình thang cân. Bây giờ mình nắm mấy ý thôi các em, rồi mình học cái rồi mình làm bài tập. Thầy giảng sơ cái bài hình thang này thôi. Hình thang là hình như thế nào? Hình thang là có hai cái cặp cạnh đối song song. Rồi. Bây giờ mình thử hai góc này cộng lại bao nhiêu độ? Góc A cộng góc D này đồng bao nhiêu độ nè? Hả? Góc A mà cộng góc D là bao nhiêu độ? 180. Vì sao nó 180? Tại vì là thằng D bằng nhau. 180 thì thằng đó nó... Tại vì cái góc D là nó bằng cái góc chỗ này nè, thấy không? Đó. Và cái góc chỗ đây cộng góc A này là bằng 180 độ, cho nên góc D này cộng góc A là 180 độ. Mình chỉ cần biết như vậy thôi, bên này cũng tương tự vậy thôi. Đó. Như vậy mình chỉ cần ghi vô như vậy thôi, còn mình hiểu tại sao là mình làm giấy nháp ra như vậy thôi, không cần làm nữa. Rồi như vậy hình thang là nó vậy. Còn hình thang cân này sao? Hình thang cân này có thêm cái hai cái cạnh này bằng nhau. Hình thang cân thì AB. Đó. Rồi góc D này là góc C. Rồi A cộng D đây cũng là 180 độ nha, bởi vì hai cái đường đi song song thì hai góc trong này là hai góc kề bù nè. Nhớ hồi lớp 7 không? Hai góc kề bù này là nó cộng lại 180 độ. Rồi bây giờ mình qua tính diện tích nữa, tính chu vi. Còn diện tích. Diện tích từ đoạn gì vi nói thế nào? Đoạn AB là cộng CD á. Là của nó đó, nhưng mà người ta ghi là ghi những này. Đó. Nó phải ghi ra như thế này thì mới là A cộng B nhân H chia 2. Thì mình phải ghi cái này ra AB nè, cộng CD nè. Rồi nhân cho H. Nhân cho H hoặc là AH gì đây nữa. Nói chung mình ghi cách nào cũng được, mình ghi mình hiểu được thôi nha. Còn đây thì không thì ghi cái đấy được. Đó. Bây giờ đứa nào giải thích thử trời sao là A cộng B nhân H chia 2 coi nè. Mình học mà tại sao mới giỏi rồi chứ còn theo người ta nói như vậy thì đâu hay. Bây giờ muốn tìm cái đó thì mình phải làm đó nha, muốn hiểu bài là mình phải làm cái này, mình tách hai cái tam giác ra. Mình thấy mà A là B mà nhân H chia 2 là ra phải phần diện tích bên đây không? Rồi A mà nhân H cái gì đấy? A mà nhân H chia 2 là phải ra phần diện tích nào? Thấy đấy nè, nhân cho cao chia 2 nè. Thì cuối cùng là mình cộng lại là nó ra đó. Đúng không? Mình có một cái là cái gì? A nè. B nè, B nhân H nè. Đó, rồi cái diện tích bên này là A nhân H nè, bên này cũng H này đó. Chứ nhiều khi người ta ghi khang tôi mà nói thiệt luôn, từ nhỏ tới lớn có nhiều người không biết luôn á, tại đâu không ra nè. Là mình không hiểu bài á. Chỉ là biết là lấy đáy lớn cái đáy nhỏ nhân chiều cao chia 2 mà không biết đâu ra. Rồi mình rút cái H ra ngoài thì sẽ ra cộng B nhân H. Tụi con có biết rút này không? Biết rồi phải không? Châu được biết này không? Vi có biết này không? Cái này lớp mấy? Lớp 5, lớp 6 gì chứ? Lớp 6. Lớp 5 cũng có mà lớp 6 cũng có. Lớp 7 cũng có luôn. Công thức này là công thức phần phối á. Công thức giữa phép cộng và phép nhân nè. Liên quan giữa phép cộng và phép nhân là có công thức này. Mà cái này mình nhân đơn thức với đơn đa thức mình nhân rồi mà tụi con không biết được không? Phải lấy A nhân H không, rồi cộng B nhân H không? Mình nhân phân phối đây nè. Phải không Ri? Lấy A nhân H này rồi cộng B nhân H thì ra này lại.
đúng chưa? Rồi bây giờ mình qua bài tập. Chịu khó tụi con ghi như này nha, ABCD. Góc này là 40 độ nè, góc này 90 độ nè, tính các góc còn lại. Đó. Nó cho ngược ngược kìa thì mình phải vẽ theo ngược, còn nếu mình vẽ theo kiểu kia thì mình phải vẽ như thế này, nó hơi nghịch chút. A nè, nếu tụi con muốn vẽ thụng thì nó lại ngược cái hình giống như thế này, vẽ nghịch chứ không được. Bây giờ thì mới tính các góc còn lại của hình thang. Dựa vô cái hình này họ cho A bằng 490, B bằng 40 thì từ trong đây thầy vẽ ra. Mình bài như thế này. Xong rồi hả? Đâu để thầy coi thử. Nó hơi dày dòng. Hơi dần. Sao là vì góc C bằng góc B? À bỏ rồi. Đây này, con ri là làm tốt nhất nè. Đó, làm như vậy là ok đó, thầy có làm cũng giống như vậy thôi. Thì cái này là cái tính chất ở đâu hồi lớp 7 chứ không ở đâu ra. Thì ta có nè. Này có chị làm cái bài kia kìa lấy 180 thì trường cho tới 80 hay 40 gì đó. Mình suy ra nè, A nè. Hồi nãy thầy có ghi công thức này rồi, bằng 180. Thấy không? Thấy một vòng là ra xong rồi nè. Rồi tiếp tục theo vòng thứ hai nữa, xong cái gì đâu. Tụi con chịu khó ghi chứ như thằng gì đó nó không chịu ghi gì hết. Là gì? Nghi vậy? Nghi với lại chắc nghi á. Ghi ít thôi cũng được nhưng mà phải ghi phải vòng chính là phải ghi chứ. Đó, xong, còn 140 độ nha, thầy ghi không ra phải tưởng tượng cho ra nha, chắc không. Chứ đừng có nói thầy ghi của thao thầy ghi 101, 180 trừ 40 bằng 101 có chết không? Rồi bây giờ qua ví dụ 2. Chỉ có 2 vòng như vậy là xong. Rồi, tụi con tự vẽ hình tự vẽ hình tự ấy vô tôi coi nè. Thầy coi thử có hợp lý không? Thầy ơi, thầy đừng đăng thầy ơi. Đừng quay nữa thầy. Trời ơi. Quý phạm cộng đồng thầy ơi, thầy đừng đăng. Nãy tôi đăng mới làm gì thầy? Đây, tao vừa thấy luôn nha. Giờ thấy luôn mà. Tao vừa thấy luôn, thầy thấy không Cái nghe. luôn chào một nó. Tao thấy luôn, thầy thấy không nghe nha. Nhưng mà đừng nói tao. Như mấy bạn gì tao nói chưa. Đó. Chỗ nào cũng không phải cái góc này cộng góc này 180 nữa nè, nhìn vô đây nè. Hai góc này đâu cộng lại 180 được mà phải cộng theo cái đường song song này nè. Chứ nếu mình cộng đây thì đây 90 chi? Đúng không? Không cộng bị nhầm rồi đó. Thôi bây giờ qua bài số 2 đi. Hiểu rồi đó. Bây giờ qua bài số 2 đứa nào vi là 1 xong chưa? Vẫn chưa ra hả? Bài 1 là chỉ cần ở nào hoạt động mạnh là nhanh là ra là xong. Ý là cái công suất của mình làm cho nhanh lên, công suất nhanh chứ còn nó không khó. Nó dài, ý là nó dài mà nó không khó. Ghi rẹt nó xong đưa thầy coi nữa. Chưa xong hả? Chưa xong là vậy là chưa hiểu bài không? Hay sao là lâu nữa này? Con ri xong chưa ri? Thấy chưa? Hoạt động chậm quá. Nó chậm này dữ rồi. Nó cứ nói gì á. Nói vậy cho mình hơn. Đừng nói ảnh hưởng bạn bị rối loạn á, không được á. Sao lý do sao anh nghi không hoạt động? Chưa hả? Chưa suy nghĩ ra hả?
Toàn bộ kiến thức này là kiến thức lớp 7 thôi, chẳng qua đây khác chút là nó có cái chữ hình thang vô thôi, chứ kiến thức lớp 7 hết. 7 hai đường thẳng song song á. Hai đường thẳng song song sẽ sinh ra hai góc so lên trong bằng nhau, rồi hai góc đồng vị bằng nhau, rồi hai góc trong cùng phía bù nhau. Mấy câu A là ta có nè. Đây là H. Bài câu hỏi. Một câu là xong rồi đó. Qua câu thứ hai. MR song song với BQ. Cái câu 1A chỉ đọc cuối thì ra 140 trừ cho 140 cho sao thì ra Ủa 140 hả? vâng. Lộn. Đó, thầy ghi nhân quá. Rồi, tiếp theo là giải thuyết nè. Tiếp tục câu B thì ta có MN song song với BQ là chỗ này cũng giải thuyết tiếp. Suy ra MN BQ là hình thang. Thầy viết tắt nghe tụi con. Viết ấy thời gian quá. Như vậy suy ra góc Y đây nè. So lên trong. Mắt cái nghe nhìn như thế thầy ghi so lên trong thì cái gọn. Rồi chỗ này nó song song ở đây là hai góc kề bù này. Thầy ghi gọn gọn lên luôn thôi, bằng 120 độ luôn rồi. Đó, là xong câu B. Câu C. Câu C là gì đi tụi con? 1x, 2x, 3x, 4x. Ở đây không liên quan gì đến hình thang ấy. Ủa mà cái này nó cho chi đi? HG song song với gì đây? Mắt thầy mờ ghê rồi. HG song song với KI. Cái này không cần HG song song KI, tôi chỉ cần là áp dụng tứ giác là được rồi. Được chưa? Xét tứ giác là được rồi. Mình làm hình thang cũng được, còn không thì mình cắt tứ giác luôn rồi. Đó. Phi có thấy không Phi? Mình suy ra cái Y đây là bằng 360 độ. Được không Phi? Đi hiểu không Phi? Rồi, ta còn một câu nữa. Câu này mấy đứa sao mà bị hơi bị lộn này, câu này, câu D nè. Câu D để cái hình này tụi con có nhìn ra không? Nhìn được hả? Nhìn được thì vẽ theo nó nha. Nếu vẽ theo các thầy thì vẽ như này. Thì cái này là ST này.
đó cái TUV đó. Hôm nay tụi con cho để ý nè mấy đứa nè, để ý nghe chưa, nhìn đây nè. Tụi con phải ghi cái dòng nó vô rồi chứ. Đi ra SVUT là hình thang, mình suy ra phải không tụi con? Con tập trung vô đây coi. Đó, x cộng 2x bằng 180 thì như vậy đây là 3x. Rồi mình suy ra u bằng bao nhiêu độ? Đó, bài 1 nói chừng đó nha các con, hiểu không? Có đứa nào không hiểu không? Hai cái góc này cộng lại 180, còn cái 4 góc này cộng lại 360. Còn là giải phương trình bậc nhất không? Mình giải như vậy thôi. Rồi bây giờ coi cái kỹ đi rồi bắt đầu làm bài số 2. Số 2 mới là hay. Số 2 đứa nào vẽ hình được cái đã rồi mới đưa qua đây thầy mới coi cái hình đúng hay không đã rồi. Hình rõ hả? Vậy là nhưng mà chưa có ký hiệu nè. Thiếu ký hiệu rồi. Cái DB là phân giác của góc này nữa. Như là đây vẽ đúng rồi đó, chính xác rồi đó. Rồi làm tiếp đi. Ri có hiểu không con? Như vậy chứng tỏ cũng khó đó. Như vậy mình lấy cái đem làm luôn đường này chứ cần video sao cho mà. Lấy cái hình đem mình làm luôn nè. Không có ý tưởng gì vậy tụi con? Ủa mà cái đề nó biểu làm gì? Chứng minh nó là hình thang hả? Rồi Nghi có ý tưởng gì không? Hình thang là cái gì? Hình thang là phải có hai cạnh song song. Thì bây giờ mình chỉ được hai cạnh song song thì nó sẽ là hình thang. Bây giờ mình chỉ ra cạnh nào song song? Mình sẽ chỉ ra được cạnh AB song song với CD thì nó sẽ là hình thang. Khi mình ghi là A, B, C, D là hay gì đó. Chưa, đâu có gì đâu. Tức là mình lần đầu tiên mình ghi là ta có cái gì bằng gì đó, suy ra gì bằng gì đó, rồi suy ra cái cạnh đó song song với đó vì lý do gì đó. Lần đầu tiên là cho cái tam giác này cân này, cho nên mình ghi lần đầu tiên mình ghi là tam giác ABD là tam giác cân. Ủa đằng thang rồi. Thì mình phải đi từ cái tam giác cân đó, mình phải từ dẫn tới nhá. Hiểu không? Huy có ý tưởng đột phá chưa? Ra chưa? Ra được chưa? Xong chưa? Ghi mấy dòng thôi ra chứ gì đâu dễ nhiều. Ghi cũng chưa hoàn thành được à? Hay là chưa có ý tưởng gì? Rồi thuyết minh đi. Rồi. Bây giờ mình có cái ý tưởng là hai góc so lên trong bằng nhau thì hai cái đường thẳng sẽ song song. Hai cái đường thẳng song song thì nó sẽ là hình thang. Bây giờ mình chứng minh hai góc so lên trong bằng nhau là được. Thôi như vậy không có đứa nào làm xong thì thôi thầy làm cho rồi. Hai cái cạnh song song là hình thang. Chỉ cần có hai cái cạnh song song, cạnh đối song song là nó là hình thang thôi. Hỏi tưởng nhưng mà chưa biết trình bày như thế nào. Thì mình sẽ trình bày như thế này. Có đứa nào thấy thầy không?
Thôi để vậy được rồi, mình đã trình bày như thế này nha. Bây giờ ta có gì nè, họ cho gì, cho là AB là rồi, bây giờ mình đi từ AB, ta có AB bằng AD, phải vậy đâu không con? Trong đó họ có cái gì không? Ừ? Ở đây họ có nè, ta có AB bằng AD. Nhưng mà tụi con có đọc cái đề, tụi con có thấy người ta ghi bị sai chỗ nào không? Làm gì có tứ giác ABC? Đấy. Mà nãy giờ không phát hiện ra là tứ giác ABCD nghe chưa? Nãy giờ chắc không, bộ đó bắn, tụi nó không sửa đó là không làm. Thầy cũng quên luôn. Tứ giác là 4 góc mà sao ở đây không có 3 à? Như vậy đây là người ta ghi đánh mấy chữ sai chữ nghe chưa? Thiếu một chữ đúng rồi đó. Quánh tứ ABC có dừng lại rồi, không có quánh chữ D vô. ABC mà lại có AB bằng AD thì sao được? Cho tứ giác này ABCD này ta có gì AB bằng AD này là giả thiết thấy không? Tức là bây giờ là nó hai cạnh nó chưa song song nhau, mình không biết nó song song nhau. Bây giờ mình mở chứng minh cho nó song song thì mình phải dựa theo cái dữ kiện này. Mình làm sao nó song song thì nó sẽ là hình thang. Hiểu không? Không. Mình phải lập luận hết chưa? Nó muốn hình thang là phải song song. Muốn song song thì phải như thế nào? Là mình đi từ AB bằng ACD này rồi. AB bằng AD thì mình buộc phải có cái tam giác ABD này nè. Là tam giác căn. ABD là căn, đây là tam giác căn nha, mình ghi thầy chỉ căn thôi, là tam giác căn. Rồi tam giác căn thì mình suy ra cái D màu này nó bằng cái B màu này. Suy ra cái D1 là bằng B1. Là đây là số 1. Rồi mà gì nữa? Mà D1 thì bằng gì? Mà D1 thì bằng D2. D2 nó ai cho? Phải giả thiết không? D1 bằng D2 phải giả thiết không? Chứ cái gì nữa không giả thiết? Họ cho đường phân giác của góc D mà phải giả thiết. Phải không? Đúng không? Hiểu không? Phải Châu? Đây phân giác này D1 bằng D2 giả thiết. D1 bằng B1 mà D1 lại bằng D2 có phải không? B1 nên bằng D2 không? Bắt đầu quá. Như vậy mình suy ra là B1 là bằng D2. Tới đây ổn chưa? Mà mình thấy đây là hai góc so lê trong này, là chưa biết nó như thế nào mà đây là hai góc so lê trong bằng nhau. Hai góc so lê trong bằng nhau. Khi ta có hai góc so lê trong bằng nhau thì suy ra được là hai đường thẳng song song. Như vậy ta suy ra được là AB song song với CD thì suy ra được là ABCD là hình thang. Điều phải chứng minh. Đó là xong. Trong bài 2 rồi đó. Như vậy toàn bộ là mình lý luận thôi. Rồi còn bài 3, bài 4 tụi con làm ngay mai thầy kiểm tra nha. Ừ. Nếu mà làm không được thì sao? Không suy nghĩ ra cái không suy nghĩ ra cách làm thì sao? Nhưng mà tại nhiên vô bài 3, bài 4 thầy thấy hơi khó đó. Cảm thấy khó. Cảm giác hơi khó đó nha. Rồi. Thôi đến đây mình nghỉ đó các bạn. Xin chào tạm biệt tất cả các bạn và hẹn lại hôm sau.